Hãy cho anh cơ hội để chăm sóc em. Anh lấy tư cách gì anh yêu tôi? Anh có trái tim chung tình. Anh có mỗi trái tim chung tình thôi sao? Anh còn nghèo nữa đó. Anh cưới tôi về anh lấy gì anh nuôi tôi? Một cái áo đàng hoàng anh còn chưa có nữa, thì anh lấy cái tư cách gì anh yêu tôi? Anh lo cho tôi được không? Anh nghèo. Anh đừng có mơ mộng cao quá. Cỡ như anh không xứng tầm với tôi đâu. Có lẽ em nói đúng. Đúng là anh nghèo, anh ngu. Nhưng anh có con cu bự lắm. Vậy được.